Hôm nay đã là mùng 3 Tết rồi, chúc mừng năm mới cả nhà nha. Chúc cả nhà mùng 3 thật là ý nghĩa. Và hôm nay thì sẽ chắc là hôm qua thì Tết ngoại rồi, hôm nay thì sẽ là đi hàng xóm nữa. Bây giờ thì mình đang ăn bữa cơm trưa của mùng 3 nha. Chúc mừng năm mới chưa? Anh Thơ ơi, hát bài gì năm mới đây nhỉ? Còn bạn này đang lên đồng à? Hả? Đang ăn gì đấy nhỉ? Bây giờ con đừng đi về quê rồi ông nói thế. À thế á? Ừ. Được quê chơi á? Ừ. Hôm nay ấy thì là chưa đi chơi được, mà hôm nay sẽ ngồi nhà để trông hai nhóc tì này. Bố mẹ của nó đi chúc Tết rồi, thế là mình sẽ ở nhà vừa trông nhà vừa chăm bọn nó luôn. Khổ nỗi là bọn nó có chịu ăn uống gì đâu. Còn mình chơi ăn mâm này nè. Nhà mấy bác hôm nay thì sẽ đi ăn cơm nha. Mà bây giờ thì lên xe và chuẩn bị đi đâu. Đi nào. Bây giờ mình sẽ đi sang mấy nhà hàng xóm chơi nha, để chúc Tết luôn thẻ nha. Đi bộ thôi, đến nhà ai thì chúc Tết nhà đó. Bé ơi, chào đi, chào cả nhà đi. Cho mọi người xem một cái bình hoa đặc biệt. Lạ chưa? Đố ai biết hoa này là hoa gì nè.
đi đâu cũng không rời điện thoại đúng không? Đẹp ghê. Thế mà dạ Thảo tưởng không được đến Tết mà cũng thấy Tết đấy nhỉ? Đẹp đấy chứ. Đâu? Đây. À sao? Đấy. Mới nụ. Vâng. Bé ơi, đến nhà bà rồi chưa? Nhà bà Mạo rồi, nhà bây giờ mình sẽ đi bắt gà để thịt nhá. Bắt gà nhá. Bắt gà để thịt đúng không? Cam. Rồi mày ăn Tết no thế ha. Đông quá rồi. Bữa nay làm 4 mâm. Vừa mới đi chặt mấy cái lá về cho mấy con trâu á, cho nó ăn Tết nữa. Đào năm nay nó không nở nụ mấy. Đang đi xuống đây để hái ít. Đất này chấm thịt gà này ngon. Đây, lên nhà ăn cơm đi. Alo, có sao anh nha đó? Anh dùng tay nước đây. Ăn nhà kia xong, bây giờ lại quay lại ăn nhà này tiếp à? Đến nhà này tiếp tục nha. Alo, anh đi chào đi. Nhà kia ăn chưa xong, nhà này tiếp tục này. Cổng đóng này. Đó là mà cái món mình chờ chiều mình lại có ra các cái món mình mày hay. Được chưa? Ê. Đang ở trong làng. Mùng năm anh chàng cả nhà nhá. Chúc cả nhà năm mới an khang thịnh vượng, gặp nhiều may mắn nha.
6 em chào cả nhà nhá. Chúc cả nhà năm mới thật là an khang thịnh vượng, nhiều may mắn nhá.